Người đàn ông này hiện là một gã lang thang, nhưng tòa án này lại không tuyên án tử hình hắn. Chỉ vì đây là quy luật của trò chơi trứng muối. Ở đây không có án tử hình, mà nếu tôi muốn vượt qua trò chơi trứng muối này thì buộc phải đảo ngược thiết lập của trò chơi, phải khiến tên sát nhân này bị tuyên án tử mới được. Ngay lúc này, tôi, người vừa vượt qua thử thách của công đoàn Tân Hỏa, trước mặt xuất hiện thêm 4 phần thưởng. Luật sư Tô, cậu có thể chọn trong số các đạo cụ sau, chọn lấy 2 món đồ làm phần thưởng. Cảm ơn. Sau khi Tô Bạch Diệp đi xa, người qua đường Anh nói với người qua đường Bi, tôi nói này, rốt cuộc là sao hả? Anh tưởng là mình đang giúp cậu ta sao? Anh làm thế này, đợi đến khi báo cáo được nộp lên, cấp trên mà trích xuất camera ra xem, thì đánh giá về Tô Bạch Diệp sẽ càng thấp hơn thôi. Chờ chút đã. Cậu ta lại nhận thêm một cuộc phỏng vấn nữa. Lần này là Tô Bạch Diệp đưa tiền cho phóng viên. Tô Bạch Diệp nhận lấy món đồ gì đó từ tay phóng viên, rồi rào bước tiến vào tòa án. Hai người vội vàng tiến lên. Vừa nãy luật sư Tô đã nói gì với anh vậy? Phía bên kia, trong phòng giam, Tô Bạch Diệp chậm rãi tiến lại gần bị cáo vụ án này. Xin hỏi, anh là Vi Bất Lương phải không? Sắp đến giờ mở phiên tòa rồi. Lần này nguyên đơn có đến không? Trước khi ra tay, tôi đã điều tra kỹ rồi. Sẽ không có bất kỳ ai đại diện trong nguyên đơn tham dự đâu. Trên mạng đang định nghĩa vụ án của tôi là vụ án nguyên đơn vắng mặt. Cái tên chết tiệt đó đã cướp sạch hào quang của tôi rồi. Tôi là một phóng viên, tôi muốn phỏng vấn anh một chút. Anh thấy bây giờ có tiện không? Cút đi, này, không thấy tôi đang bận à? Bên ngoài đang xôn xao bàn tán về vụ án của anh đó. Nếu viết lại chiến tích của anh thành một cuốn ký sự, rồi xuất bản thành sách, chắc chắn sẽ cực kỳ ăn khách luôn. Xuất bản sách sao? Viết lại trải nghiệm này thành sách à? Đường đường chính chính công khai cho bản dân thiên hạ biết. Xem ra cũng là một lựa chọn không tồi. Với lại tiền nhuận bút cũng rất có ích. Sau khi xuất bản sách, tôi muốn hưởng 90% nhuận bút. Thật lòng thì tiền bạc cứ đưa hết cho anh. Anh không phải vì tiền sao? Là một phóng viên, tái hiện sự thật là bổn phận của tôi. Nhuận bút cao là thứ anh xứng đáng nhận được. Nếu anh không phiền, chúng ta bắt đầu ngay bây giờ nhé. Không còn nhiều thời gian đâu. Anh sắp phải ra hầu tòa rồi đúng không? Phần đầu tiên, tôi cần xác nhận danh tính của anh nhiều lần. Phải khiến độc giả tin sái cổ rằng anh chính là hung thủ. Nếu không thì các loại thuyết âm mưu sẽ mọc lên như nấm. Sẽ có kẻ nâng tay trên vinh quang của anh đó. Nâng tay trên vinh quang của tôi sao? Chuyện này tuyệt đối không thể để nó xảy ra. Cuộc đối thoại tiếp theo của hai người, Vi Bất Lương cực kỳ hợp tác, hắn cung cấp đủ loại bằng chứng có lợi, chứng minh đầy đủ rằng tất cả đều do mình hắn làm. Hơn nữa còn là một kế hoạch tỉ mỉ. Bút ghi âm đã ghi lại toàn bộ sự việc. Phần thứ hai, cần anh tái hiện lại những chi tiết thật sự khi anh ra tay và các diễn biến tâm lý. Tổng cộng là 30 nhát. Vì năm nay tôi tròn 30 tuổi mà, nên muốn đâm 30 nhát để ăn mừng. Giống như 30 ngọn nến trên bánh kem vậy, sinh nhật vui vẻ. Thật ra đâm mấy nhát sau thấy hơi chán. Hắn chẳng có chút phản ứng nào cả. Tôi thấy hơi bực mình, đôi khi còn bồi thêm mấy nhát liên tục. Tôi cũng chẳng nhớ rõ là mình đã đâm đủ 30 nhát chưa. Thực ra nhát đầu tiên chắc anh đã đâm trúng động mạch chủ. Sau đó vì mất máu mà hắn bất tỉnh nhân sự. Không chỉ cảm giác đau đớn bị giảm đi, mà cho dù có cảm nhận được thì cũng chẳng thể phản ứng lại. Anh hiểu biết phết nhỉ. Tôi cũng nên đọc sách nhiều hơn mới phải. Vi Bất Lương kể thêm vài chi tiết nữa, đảm bảo không bỏ sót điều gì. Phần cuối cùng là về kế hoạch và động cơ gây án. Thảo luận về diễn biến tâm lý sau sự việc. Chuyện này tôi chính là cố ý nhắm vào mục tiêu đó. Đó là sự lựa chọn có tính toán kỹ lưỡng. Tôi đã hỏi ý kiến luật sư rồi, sẽ không ai chịu làm đại diện cho hắn đâu. Tôi cũng đã hỏi tòa án, ở đây đã bãi bỏ án tử hình từ lâu rồi. Cho dù tôi có giết cả thị trường thì cũng chẳng bị tử hình đâu. Thế sao anh không nhắm vào ông thị trường luôn đi? Thị trường có vệ sĩ. Tôi không đủ trình để ám sát thị trường. Bắt nạt một gã lang thang thì tôi dư sức. Nếu mục tiêu là một gã lang thang, anh có thể chuẩn bị sẵn một ít thức ăn, đợi đến khi hắn mất khả năng kháng cự rồi mới ra tay. Như thế thì mới đâm đủ 30 nhát được chứ. Tôi cũng đã tính đến trường hợp đó, nhưng tôi sợ dùng ít thuốc quá thì không có tác dụng, còn nhiều thuốc quá thì nằm im như lợn chết. Giết kiểu đó chẳng có gì thú vị cả. Tô Bạch Diệp lấy ra một túi vật chứng, giới thiệu đây là vật chứng của một vụ đánh thuốc mê. Loại thuốc tương tự có thể khiến người ta mất đi khả năng kiểm soát tứ chi, nhưng vẫn giữ được sự tỉnh táo nhất thời. Thậm chí cảm giác đau đớn còn tăng lên gấp bội. Vậy còn có cả loại hàng xịn sò này sao? Thật sự nên biết anh sớm hơn mới phải. Tiếc thật đây, không còn cơ hội để trải nghiệm lại lần nữa rồi. Cuộc phỏng vấn sắp kết thúc, vẫn còn một vài chi tiết nhỏ cần xử lý. Về vấn đề quyền sở hữu tiền nhuận bút, người thân trực hệ của anh sẽ được hưởng một phần lợi nhuận trong đó. Không được, tuyệt đối không được. Nuôi dạy tôi thành ra thế này, bọn họ cũng phải có trách nhiệm chứ. Không bắt bọn họ vào tù ngồi đã là sự bất công của pháp luật rồi. Bọn họ đừng hòng bám vào tôi mà hút máu. Nghe Vi Bất Lương gầm thét, Tô Bạch Diệp mỉm cười nhẹ, cắn câu rồi, tôi có quen một luật sư, có thể giúp anh lập một bản đoạn tuyệt quan hệ thân thích. Như vậy thì toàn bộ tiền nhuận bút sẽ thuộc về anh. Tốt lắm. Phải báo thù bọn họ như vậy mới đúng. Nhưng bọn họ còn có một căn nhà. Việc chấm dứt quan hệ người thân là tuyên bố đơn phương. Khi nào anh cần thừa kế di sản thì có thể rút lại quyết định chấm dứt trước đó. Tuyệt vời, cứ quyết định vậy đi. Còn về vấn đề thuế bản quyền, vẫn phải đóng thuế sao? Nhìn xem bọn họ đã ném tiền của người dân vào những chỗ lãng phí nào kìa. Nhìn điều kiện trong cái nhà tù này đi, còn xịn hơn cả lúc tôi ở bên ngoài nữa. Bọn họ tiêu xài kiểu đó, mắc gì tôi phải đóng thuế chứ? Chẳng lẽ công sức của tôi lại là để nuôi mấy tên tội phạm ăn không ngồi rồi này sao? Người khác thế nào cũng được, chứ tôi thì tuyệt đối không đời nào. Quyết không? Tô Bạch Diệp lại lộ vẻ mặt khó xử, rồi rất nhanh lại nảy ra một ý hay.
Anh có thể hủy bỏ quốc tịch mà. Hủy bỏ quốc tịch sao? Sau khi hủy quốc tịch, anh sẽ trở thành người không quốc tịch. Bọn họ sẽ không có quyền thu thuế của anh nữa. Nhưng còn vụ kiện của tôi, xin anh cứ yên tâm, tôi là một luật sư công ích, chuyên bào chữa cho các bị cáo. Tôi dùng đạo đức nghề nghiệp để đảm bảo với anh. Tòa án thường sẽ bao dung hơn đối với người nước ngoài. Vì bất lương lên mạng tra thử, phát hiện ra đúng là như vậy thật. Sau khi sảng khoái ký vào 2 bản thỏa thuận và chào tạm biệt, Vì bất lương không quên dặn dò, lần phỏng vấn tôi nhớ mang bản thảo cho tôi xem đấy. Xin anh cứ yên tâm, lần tới gặp lại, tôi sẽ tặng anh một món quà sinh nhật khó quên. Phóng viên vừa rời đi chưa bao lâu, quản ngục đã nhanh chóng đi vào, mang theo một phần cơm. Ăn chút gì đó trước khi ra tòa đi. Cái này chắc là đồ ăn hàng ngày thôi nhỉ, cũng tạm được. Mình mới là chủ nhân của nơi này, không thể quá nể mặt đám quản ngục này được. Một khi mình tỏ thái độ tốt với chúng, đám người này sẽ được đằng chân lân đằng đầu ngay, rồi lại leo lên đầu mình mà ngồi cho xem. Đồ của tòa án cung cấp đúng là xịn sò hơn hẳn đồ ở nhà. Loại gia vị này mình chưa thấy bao giờ, rắc thêm một chút cho đậm đà hương vị. Vì bất lương rắc thêm không ít gia vị, rồi ngoạ một miếng thật to, vẻ mặt vô cùng hưởng thụ. Vì bất lương định ăn thêm miếng nữa, thì phát hiện đầu lưỡi của mình có chút không nghe lời, chính xác hơn là đầu lưỡi đã bị tê liệt. Hắn theo bản năng đưa tay lên sờ cổ họng, cảnh vật trước mắt bắt đầu trở nên mờ ảo. Người đâu, mau gọi người tới đây, gọi quản ngục, gọi cả bác sĩ nữa, bảo bác sĩ mau đến cứu tôi không thể chết được. Tôi mới có 30 tuổi thôi, tôi vẫn còn đang ở độ tuổi thanh xuân phơi phới. Tòa án còn chưa tuyên án tử hình tôi mà, sao tôi có thể chết như thế này được? Công lý cái quái gì chứ? Tôi không, kẻ đáng chết không phải là anh, nhưng sự bất công chết tiệt này. Tôi Ý thức của Vi bất lương vô cùng tỉnh táo, nhưng lại không thể điều khiển được cơ thể mình. Trong đầu hắn dường như có thứ gì đó vừa xẹt qua, nhưng mãi mà vẫn không thể nắm bắt được trọng điểm, giống như một đống mảnh ghép hỗn loạn bày ra trước mắt, không thể nhìn thấy được sự thật toàn vẹn. Cho đến khi người đàn ông đó bước ra từ trong bóng tối, Vi bất lương nhìn thấy khuôn mặt bị che khuất trong bóng tối ấy. Nếu tôi là hắn thì sẽ làm gì? Những mảnh ghép của bức tranh dần dần khớp lại với nhau như báo hiệu kết cục của Vi bất lương. Vi bất lương chẳng thể làm được gì, chỉ có thể trố mắt nhìn đối phương tiến lại gần mình. Sau đó, anh ta lấy ra một chiếc túi đựng vật chứng. Bên trong túi chính là hung khí mà Vi bất lương đã dùng để gây án. Vi bất lương cảm nhận được nguy hiểm đang cận kề, nhưng hắn lại hoàn toàn bất lực. Tô Bạch Diệp rút con dao ra, chảy bản báo cáo giám định thương tích xuống sàn, dùng chân dẫm lên người Vi bất lương. Chào anh, Vi bất lương. Không ngờ chúng ta lại gặp lại nhau sớm thế này. Anh còn nhớ chứ? Tôi đã nói là sẽ tặng anh một món quà khó quên mà. Tôi đã suy nghĩ kỹ rồi. Chỉ dùng bản thảo thì khó mà tái hiện lại hiện trường lắm. Không cách nào tạo cho anh được cảm giác như chính mình đang ở trong hoàn cảnh đó. Vậy nên cứ thế này cho nó trực quan sinh động. Tôi tin chắc là anh sẽ thích thôi. Nếu anh không thích thì cứ việc góp ý nhé. Tái hiện lại vụ án, chỉ có điều lần này, Vi bất lương sẽ đóng vai nạn nhân. Tô Bạch Diệp mở túi đựng vật chứng ra, lấy bản báo cáo khám nghiệm tử thi ra. Nhát đầu tiên là vào động mạch chủ, nhát này để dành đến cuối cùng đi. Vậy thì chúng ta bắt đầu từ nhát thứ 2 nhé. Bắt đầu thôi nào.